Hơn 16.000 F0 trong cả nước, Hà Nội tiếp tục leo thang ca mắc mới. Ngày 6 tháng 1, tại 60 tỉnh thành ghi nhận 16.417 ca COVID-19 với 10.555 F0 cộng đồng. Ca mắc mới tại Hà Nội tiếp tục tăng, với 2.716 F0 được ghi nhận trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 5 tháng 1 đến 16 giờ ngày 6 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.472 ca nhiễm mới. Trong đó 55 ca nhập cảnh và 16.417 ca ghi nhận trong nước, giảm 580 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố. Có 10.555 ca trong cộng đồng. Với 2.716 ca COVID-19 trong ngày, Hà Nội tiếp tục chuỗi ngày dài đứng đầu cả nước về số mắc mới. 4 tỉnh thành có ca mắc cao tiếp đó là Hải Phòng 923, Tây Ninh 853, Khánh Hòa 800, Bình Phước 798. Các tỉnh còn lại là Cà Mau 702, Bình Định 575, Trà Vinh 553, Vĩnh Long 519, Bến Tre 492, Thành phố Hồ Chí Minh 442, Hưng Yên 397, Bắc Ninh 347, Quảng Ninh 327, Bạc Liêu 301, Đà Nẵng 299, Hà Giang 264, Thừa Thiên Huế 247, Lâm Đồng 230, Quảng Ngãi 230, An Giang 230, Thanh Hóa 217, Bắc Giang 213, Thái Nguyên 193, Vĩnh Phúc 186, Quảng Nam 179, Cần Thơ 163, Nam Định 156, Bà Rịa, Vũng Tàu 152, Thái Bình 143, Phú Yên 142, Nghệ An 139, Bắc Kạn 134, Đồng Nai 132, Bình Thuận 124, Đồng Tháp 120, Hòa Bình 119, Kiên Giang 118, Tiền Giang 117, Sơn La 117, Phú Thọ 110, Đắk Nông 106, Sóc Trăng 104, Gia Lai 104, Hà Nam 95, Bình Dương 91, Ninh Bình 87, Cao Bằng 86, Long An 64, Quảng Bình 59, Quảng Trị 54, Hậu Giang 48, Yên Bái 46, Tuyên Quang 45, Ninh Thuận 42, Lào Cai 42, Lai Châu 37, Điện Biên 37, Hà Tĩnh 29, Lạng Sơn 22. Trong ngày, Sở Y tế Vĩnh Long đăng ký bổ sung 9.370 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Vĩnh Long, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Hà Nội tăng 211 ca, Hải Phòng tăng 131 ca, Bình Phước tăng 116 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.053 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 25 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội, 1, Quảng Nam, 14, Thành phố Hồ Chí Minh, 6, Hải Dương, 1, Hải Phòng, 1, Thanh Hóa, 2. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.843.563 ca nhiễm, đứng thứ 30 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 18.686 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.837.650 ca, trong đó có 1.461.598 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 506.413, Bình Dương 291.218, Đồng Nai 98.418, Tây Ninh 80.552, Hà Nội 59.450. Về tình hình điều trị, trong ngày có 28.369 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.464.415 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.626 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.766 ca, thở oxy dòng cao HFNC 917 ca, thở máy không xâm lấn 203 ca, thở máy xâm lấn 721 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 5 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 6 tháng 1 ghi nhận 170 ca tử vong. Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 21, An Giang 19, Bà Rịa, Vũng Tàu 13, Tiền Giang 13, Bến Tre 12, Đồng Tháp 12, Vĩnh Long 12, Cần Thơ 9, Bạc Liêu 9, Bình Dương 8, Kiên Giang 8, Bình Thuận 6, Trà Vinh 5, Tây Ninh 5, Long An 5, Cà Mau 3, Hậu Giang 2, Bình Định 2, Hải Phòng 1, Quảng Ngãi 1, Quảng Nam 1, Khánh Hòa 1, Đắk Nông 1, Ninh Thuận 1. Sở Y tế Hải Dương đính chính số ca tử vong ngày 5 tháng 1 tại Hải Dương là 1 ca. Như vậy, tổng số ca tử vong cộng dồn do COVID-19 tại Hải Dương từ đầu vụ dịch là 2.
tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 33.644 ca, chiếm tỷ lệ 1,8% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam xếp thứ 26 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 5 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày mùng 5 tháng 1 có 1.692.955 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 156.902.083 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.110.585 liều, tiêm mũi 2 là 70.279.466 liều, tiêm mũi 3. Tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Adala là 8.512.032 liều.